tháng 5 phục vụ mẹ bầu, mẹ bỉm sữa và em bé, Kids Plaza tự hào được đồng hành cùng mẹ trong hành trình nuôi con nhỏ tuy vất vả nhưng vô cùng thiêng liêng. Cảm ơn những vết dặn da thâm nám của mẹ trong quá trình mang thai. Cảm ơn những đêm mẹ thức trắng cùng tiếng khóc của những thiên thần nhỏ. Cảm ơn những hy sinh thầm lặng của mẹ theo suốt cuộc đời của con. Hy vọng Kids Plaza luôn đồng hành cùng mẹ và bé trong chặng đường chăm sóc con lớn khôn. Tháng của mẹ, tháng của những người phụ nữ Việt Nam, Kids Plaza xin gửi lời tri ân đến những người bà, người mẹ đã dành sự tin tưởng và lựa chọn sản phẩm của Kids Plaza trong hành trình đầy tự hào đó. Chúc tất cả phụ nữ Việt Nam ngày nào cũng tràn đầy niềm vui, luôn xinh đẹp và hạnh phúc.